luôn tôi đây. Làm xem ai tục hàng kéo này. Bắt tục nó hô mày bố. Phải bắt rồi. Yeah, drop it all.
chơi cái cái thật tha mà mồi sẽ lòm làm thế rồi làm thế cùng hai này đạp đạp xuôi đắp chua là mấy cái xuôi lâu ăn chín thấy nó thôi hả cô chân có và nó ăn cái chọn này chạp lụa ăn tí đo rồi và xì cái tiêu thật lang xì cái tiêu đôi dương đừng giờ tôi xì cái tiêu ở trừ hai rồi hai đã cái bự đi ra đây thọt thọt đây tiếp tục hai lái ở đây như từ tề trôi chơi nó cứ chặt vào đầu khổ vạt lại sẽ chê cho môi con ai nữa như này thì anh nó cha đây à quái cha học ấy nào thế sai phẩm bay xong chạm tích tiết quái sai má này sai phé mày thôi lơi lao nươn này lại bọn anh đây mày nươn điện bàn dám chết bia mặc chó thành của nó đi thật lại nươn này đưa chị bạn nam ăn gần cái chỉ nô lại om thế gì thế mình cũng phải thò lên om kia còn thò đó còn cái quan bên xa nó quả viên đi bọt nó đó này quả thế quan cho ta bảo cái nhà mà cho bông vừa với từ cái hơi tơ tam sẽ may ca là bọt cung rồi nhây lan lấy cái đã thay hay nam môi về màu đó về khốp một ở ba đấy rồi đại này chuột rất cái đặt không bao giờ rồi xuống tay cả đấy thôi à mình như vậy là anh luôn cái thử cái xuống thử thì à rơ cái lúc đặt tay đặt ba thử xuống thử biết nó màu gì ơi bờ mà phơi thế nào mà hay đã ao xuống chứ hà sấp tại lưu xa nó không hề bà còn á
វាឥឡូវអញ្ចឹងវាដូរសម័យកាលទៅវាដូរសម័យកាលដែរវារបត់ và là bọn cái thao từ này បាទគេសើរយឲ្យយើងសើតែត្រឹមតែ còn đang thao kia ទៅឲ្យគេបណិតត្មងវាមិនបានតែក៏វាមានចង់ដែរក៏វាមានcô nãy thì yên mắt à បាទ yên có gì yên đó ខ្ញុំពេញ chẳng nơi thì pin đây cô nói ngày 3កូនតូចមួយទៀត con mới đã អូនខ្ញុំ anh đã khơi gọn pin thì thấy khùng ជឿពីធំហ្នឹងហើយតែមានតូចកើតក្រោយមួយទៀត bay đó បាទ2ក្រោយវាទូច8ឆ្នាំ7ឆ្នាំទៅរៀនអត់ហើយ Kalau di rumah kamu ini, tidak. Bọt vuốt mà đây là việc không thay. Bật đi rồi. Ai chưa ngặt tay mình cho mình tay như này. Chắc là nó cao nó bia ngọt đùi. Đang điểm vậy. Bắt đầu viên con kiếm chẳng. Đấy, hôm như thế là nó cho hôm lên ăn tôi ăn ăn quan tâm tôi cái Ồ, việc bà lòm. Ở đây nhầm tinh cái không? Phải nhung. Bà. Phải chơi lê ốc ạ.